này nhân nhân gì? Thịt. Làm bánh cuốn à? Bánh cái này bột bánh trôi. Bánh trôi á? Cái này là các bánh đâu rồi chắc không có bánh này đâu. không có đâu. Cái này chỉ có Cao Bằng mới có đấy cháu ạ. Vâng. Quay làm gì anh đánh ra cháu ơi. Làm từ bột mì. Đây là nhân thịt với miến. Tí chú quay mà, chú quay cái nào? Mực chí. Tí chú quay nào? Bánh gối Tất hả? cả vâng, cái này bánh gối làm từ bột mì. Cái Đây đi. Chú quay mặt em một cái. Đấy, cái này nhân nhân gì? thịt, mực nhí, miến, các mùi vị nữa. Cái này nhân muối nhá, cái này là bột. Quay cái hàng này chưa? Đây con quay chưa? Con để bá vào nhá. Ăn cốm này ông mai đây. Quý gì bố mẹ nó mòn không? Cái này gọi là cuốn hả? Không phải đấy. Quay à? Vâng. Việc quay là mà hết lắm mầm nè. Quay mà ấu à mà cái chụp ôn thật ra thành ra người ta chụp thật raเลยChút xíu là có gì hả hay bố? Chị hả chút liên hay ở liên hay bố?
này gọi bánh gì? Bánh phồng. Bánh phồng á. Bao tiền một cái? Cái 2.000. 2.000. Bánh phồng. Là 10.000 là còn non nữa, là còn như bé bé để vào để về làm canh này. Anh này ta răm. Ui. Mấy về đằng nào em cũng bóp nát ra thôi mà. Em cũng bỏ khỏi. Bóp đây lấy làm canh cải ngon lắm. Anh này nó ăn nè. Cái đồng bá đồ đi. Làm bánh hả cô? Bánh cái này bột bánh trôi. Bánh trôi á? Cái này là bánh trôi là bánh nào? bánh trôi là như này à. Có cả bột này. Đây không có hả? Đây không có, đây là bột. Bánh trôi nước à. Có cả bánh tẹo. Có bán nhà chợ. Nhà chợ là Làm thêm ít bánh tẻ bán 2 cái bánh tẻ. 2 cái bánh rộng. Bánh rộng không đấy à? Đây bánh rộng đấy. Nhau rồi. để gọi một túi là nhé bái lấy canh không bà? Không lấy đâu, lấy bánh rộng xuống dưới đi. Đúng rồi. Đặc lạp sườn đi, lạp sườn đặc sản. Lạp xưởng này bán theo bán theo cân nữa. Bán theo cân. Một cân bao nhiêu cô? Cân 230. Cân 230. Đặc sản luôn. Cái này phơi các bếp. Cao Bằng là đặc sản gì ta? Cao lạp sườn. Lạp xưởng. Cháu trai ơi. Vâng. Đắt thần ơi, bán thì mà bán đắt hàng một tí đấy. Cái này phở phải không cô? Vâng, đây là phở đây cháu ơi. Đây. Bao nhiêu bạn Thái ơi? Đây có 60 em. Bà tên gì? Bà ơi, bà bán được nhiều không? Bà trả lời đi 50. Mỗi ngày được 50 cơ sở trả được sao? Này lãi bao nhiêu? Làm thế này chúc mình. Rồi này, chụp cô đi này. Quay phim cô đi. Ôi! Vâng. Cái này là mỗi người 50.000 nhé cháu ơi. Vâng, xong rồi đấy. Đúng cháu ơi.
mày phải mua cái gì với anh mới được chứ. Mày quay của anh mày mua cái gì với anh mới được mà. Vâng. Đi chợ này người ta bảo quay mua hết chợ luôn ấy. Thì mua cái gì cho mới được chứ, quay không thế này thì mua cái gì mới được quay. Em khai thịt riêng là rẻ nhất em. Tao khai thì riêng rồi có là cái gà này heo thì cái cả ăn thì làm tính cái chính lành để nấu cái làm tính để nấu cái màng thái à. Bán là quét. Răm mè, nhưng mà người ta làm không bán mà Nuôi chia làm 200.000 này có 200.000. Có kiếm cái ốc khó đúng rồi. Quay quả
cân hả? Cân 40.000 đó hả Lan? 40.000. Mi đâu các khối đó. Không phải này. Tập khí than thôi. Cháu ơi làm gì đây? Đừng chụp kìa. Con chụp cái này. Làm bánh cuốn à. Dùng mất cái gì miếng. Chụp đàn ông mà lên. Quay lên mạng đây. Quay chợ Cao Bằng ấy. Cuốn mấy. Còn miếng sấy ở đây nhưng không được nó bổ này. Liên tục Cao Bằng. Không có. Nếu mình nhắc em chỉ để không có đây không. Có 5 xíu. Ao đi, đẹp luôn nè. 4 giờ chị nhủ đổ